Trước khi nhảy vào pha, tụi mình đi từ đầu nhé. Về cơ bản, dụng cụ tụi mình cần có là ấm mocha pot, bếp, cà phê xay bất mịn vừa. Thế là đủ, giờ thì vào việc chính thôi. Đổ nước vào dụng cụ đến gần sát van an toàn, sau đó đặt phễu đựng cà phê vào. Đổ cà phê đã xay vào đến gần miệng phễu, bạn có thể dùng ngón tay để dàn đều và nén cà phê. Vặn chặt phần trên của mocha pot lại, nếu không có thể dẫn đến hiện tượng xì ra từ bên cạnh khi đun nóng. Lưu ý, phần đế có thể rất nóng, hãy cẩn thận khi cầm. Đặt mocha pot lên trên bếp và đun sôi. Ngay khi cà phê vừa trèo lên cùng với tiếng rít, bạn sẽ tắt bếp, lấy mocha pot ra khỏi bếp ngay lập tức và để cà phê tiếp tục chảy lên trên cho đến hết. Sau đó rót ra ly, đợi nhiệt độ giảm đến mức an toàn và thưởng thức cùng bạn bè thôi. Hả? Bạn muốn biết những thông số chán ngắt đó à? Chiều bạn luôn, để cho bạn coi bí kíp gia truyền, cụ thể mình là đời đầu. Nhưng đó cũng chỉ là bí kíp dựa trên trải nghiệm của tụi mình. Bạn hoàn toàn có thể trải nghiệm, khám phá những thông số khác, thoải mái đi. Và đây là phần quan trọng nhất. Bất kể bạn làm gì, nếu có thể, hãy uống cà với tâm trạng tốt nhất. Bạn có câu hỏi, bạn muốn chia sẻ công thức, bạn thấy video này dở tệ, khó hiểu, hãy chia sẻ ý kiến của bạn dưới phần bình luận, like và subscribe để ủng hộ tụi mình nhé.